Các cao thủ võ lâm trong Thiên Long Bát Bộ, ai có thể đánh bại Kiều Phong? Trong Thiên Long Bát Bộ, Kiều Phong là nhân vật được đánh giá là đáng nhớ của cuốn tiểu thuyết. Tuy nhiên, võ công của Kiều Phong được xếp hạng thứ mấy trong các cao thủ võ lâm? Thiên Long Bát Bộ là tác phẩm tiểu thuyết kiếm hiệp nổi tiếng của nhà văn Kim Dung. Trong tác phẩm dài hơn 2 triệu chữ này, nhà văn Kim Dung đã khắc họa vô cùng rõ nét về các cao thủ võ lâm trong giang hồ. Đặc biệt, xuất phát điểm của các cao thủ võ lâm trong Thiên Long Bát Bộ tương đối cao. Bên cạnh các cao thủ ẩn mình, 10 vị cao thủ mạnh nhất được biết đến đều đạt tới trình độ võ công đỉnh cao, nội công bất phàm. Bàn về nội công, e rằng với những người hâm mộ nhân vật Kiều Phong sẽ cảm thấy thất vọng. Bởi trong bảng xếp hạng 10 cao thủ võ lâm có nội công thâm hậu, Kiều Phong chỉ có thể đứng cuối danh sách. Vậy những người này là ai? Người đứng đầu bảng xếp hạng này không ai khác chính là Vô Danh Thần Tăng. Nhân vật này không hề có tên. Cái tên Vô Danh Thần Tăng cũng chỉ là cách gọi của những người hâm mộ kiếm hiệp dành cho ông. Nhân vật thần bí này được giới thiệu là một tăng nhân làm công việc quét dọn trong tàng kinh các của Thiếu Lâm. Ông có một vẻ ngoài bình thường ẩn giấu đi nội công thâm hậu không lường. Điều này được thể hiện qua các đoạn miêu tả rằng ông tiếp được 2 chiêu toàn lực của Mộ Dung Phục và Kiều Phong trong khoảng cách ngắn mà không làm sao. Thậm chí, ông chỉ cần một chiêu duy nhất đã giết chết 2 lão cao thủ giang hồ khét tiếng là Mộ Dung Bác và Tiêu Viễn Sơn. Thời điểm ở Thiên Long Tự, Đoàn Dự từng đấu nội công với Đại Luân Minh Vương. Nội công còn cao hơn vị này. Sau đó Đoàn Dự lại hút nội lực của Minh Vương. Như vậy có thể thấy nội công của anh ta đã trở thành gấp đôi Minh Vương. Sau đó, Đoàn Dự lại tiếp tục hút nội lực Cưu Ma Trí và nhiều người khác. Nên nếu nói công lực của Đoàn Dự đạt trên 100 năm cũng không quá. Về phần Hư Trúc, sau khi nhận được công lực của Tiêu Giao Tam Lão, anh cũng đã có được công lực lên tới 200 năm. Nhân vật đứng thứ 4 và 5 trong bảng xếp hạng nội công này là Đại Ma Đầu Thiên Sơn Đồng Lão và sư muội của bà là Lý Thu Thủy. Theo miêu tả của Kim Dung, võ công của Thiên Sơn Đồng Lão đã đạt tới cảnh giới giết kẻ thù mà không sử dụng đến chiêu thức thứ 2. Xếp sau bà chính là sư muội Lý Thu Thủy, người được kế thừa những võ công đỉnh cao như Quy Tức Công, Nguyên Âm Sư Hồn Đại Pháp và Tiểu Vô Tướng Công. Và với mỗi một môn võ công, Lý Thu Thủy đều luyện tới cảnh giới xuất quỷ nhập thần. Xếp hạng 6 là Vô Nhai Tử, nhân vật vốn chỉ xuất hiện trong Thiên Long Bát Bộ rất ngắn, nhưng lại khiến người đọc mang ấn tượng vô cùng sâu sắc. Vô Nhai Tử là đệ tử của Tiêu Giao Tử, tổ sư của phái Tiêu Giao. Ông được sư phụ truyền cho bộ võ công là Bắc Minh Thần Công cùng chức vị trưởng môn. Dù trong truyện võ công của ông không được miêu tả nhiều, nhưng qua chi tiết Vô Nhai Tử truyền 70 năm nội lực cho Hư Trúc, khiến tiểu hòa thượng này qua một đêm trở thành cao thủ võ lâm, đã đủ khiến ta hình dung được sự thâm hậu của ông. Nếu như trong tiểu thuyết, Kim Dung mô tả Kiều Phong nổi danh khắp Trung Nguyên, thì trước đó mấy chục năm cha của anh ta là Tiêu Viễn Sơn đã là một đệ nhất cao thủ của Khiết Đan. Một mình ông đã đánh bại 8 vị đại cao thủ của Lục Đại môn phái rồi ôm vợ và con trai nhảy xuống vực tự vẫn. Nhắc tới những tiền bối võ lâm là cao thủ thì không thể không nhắc tới Mộ Dung Bác, cha của Mộ Dung Phục. Ông được biết đến như một thiên tài võ học với võ công cái thế. Hoàng Mi Đại sư đã từng nói rằng ở những năm tháng tráng niên, Mộ Dung Bác đã đứng trên đỉnh cao của võ học. Vì vậy, không quá khi giành vị trí thứ 7 và 8 cho 2 vị tiền bối này. Nhân vật tiếp theo là Cưu Ma Trí, quốc sư của nước Thổ Phồn. Cưu Ma Trí là một lão hòa thượng với nỗi ám ảnh về võ thuật, một lòng muốn trở thành võ sĩ mạnh nhất trong giang hồ. Ông tinh thông tuyệt kỹ Hỏa Diễm Đao của Thổ Phiên, Tiểu Vô Tướng Công của Tiêu Giao phái và Thiếu Lâm Thất Thập Nhị Huyền Công. Nhưng Cưu Ma Trí là người luyện Tiểu Vô Tướng Công đạt được thành tựu cao nhất. Tại Thiếu Lâm Tự, Cưu Ma Trí đã dùng nhất dương chỉ đánh bại các cao thủ nước Đại Lý và dùng Tiểu Vô Tướng Công thi chuyển Thiên Hoa Chỉ, Kim Cang Chưởng, Bàn Nguyệt Chưởng đánh bại các thần tăng Thiếu Lâm. Tuy những cao thủ kể trên có nội công thâm hậu hơn Kiều Phong, nhưng xét về thực lực chiến đấu, nhiều người trong số họ không thể sánh bằng nhân vật này. Kiều Phong đã từng một chiêu đánh bại Đinh Xuân Thu, trong vài hiệp đánh thắng Đoàn Diên Khánh, một quyền hạ gục Cưu Ma Trí hay đồ sát quần hùng tại Tụ Hiền Trang. Thậm chí tại chùa Thiếu Lâm, Kiều Phong đã đánh gãy 2 xương sườn của Vô Danh Thần Tăng khiến ông ho ra máu. Từ đây có thể tổng kết rằng, trong Thiên Long Bát Bộ, Kiều Phong chỉ xếp hạng thứ 10 về nội công, nhưng về thực lực chiến đấu thì nhân vật này chỉ xếp sau Vô Danh Thần Tăng.
Video của chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm tới xe hay V88 và theo dõi video của chúng tôi. Đừng quên like, share và đăng ký kênh nhé. Đặc biệt đừng quên bật chuông để theo dõi những video nhanh nhất. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả các bạn.